Bạn cùng phòng của tôi úp ngược một cái bát dưới gầm giường, muốn lấy mạng tôi. Nhưng cô ta không biết rằng tôi sinh ra đã mang mệnh đại hung. Mấy ngày này lại trùng hợp gặp một kiếp nạn lớn. Ngày đầu tiên chuyển đến trường đại học, đã có người chết một cách bí ẩn ở hồ. Xem ra trong hồ này có thứ gì đó rất tà ác. Được lắm, quả nhiên tôi đã không đến nhầm chỗ. Tôi lấy điện thoại ra, lặng lẽ đánh dấu địa điểm này lại. Đúng lúc này, bạn cùng phòng của tôi, Lưu Như Yên, bất ngờ xuất hiện phía sau. Cô ấy kéo tôi rời khỏi bờ hồ một cách vội vàng. Lâm Uyển Uyển, cậu điên rồi à? Nơi tà môn như thế này mà cậu cũng dám lại gần. Đi nhanh thôi, có vẻ như cậu biết câu chuyện của cái hồ này. Chuyện thì tôi không rõ, nhưng mỗi tháng đều có vài người chết đuối một cách kỳ lạ ở đây. Dùng đầu ngón chân nghĩ cũng biết là có vấn đề. Cậu là tiểu thư nhà giàu, đừng lại gần mấy chỗ như này, kẻo rước phải xui xẻo. Từ nhỏ tôi đã mất cha mẹ, là con nuôi của Lâm Xuyên, chủ tịch tập đoàn Linh Động. Hoàn toàn không phải tiểu thư nhà giàu gì cả. Tôi cũng chưa từng nói điều này với ai. Sao Lưu Như Yên lại biết? Lưu Như Yên nhận ra sự nghi hoặc của tôi, lập tức cười xòa. Ái cha, với thân phận của cậu thì giấu cũng khó. Đây, cậu cầm cái này đi, để bảo vệ bình an. Lưu Như Yên đưa cho tôi một lá bùa hộ mệnh. Tôi cũng hiểu chút về mấy thứ này. Nhìn qua thì không thấy có tác dụng gì, nhưng dù sao cũng là ý tốt của người ta, nên tôi nhận lấy. Kết quả là đêm đó chuyện kỳ quái đã xảy ra. Tôi đang ngủ say trong ký túc xá. Một cái đầu người mục giữa xuất hiện, đánh thức tôi dậy. Hắn há cái miệng đầy ám ảnh, liên tục hít thở trước mặt tôi. Đây là thi thể nữ trong hồ hôm nay. Không đúng, không phải cô ta. Khí đen trên đầu người nối liền với lá bùa hộ mệnh dưới gối tôi. Chẳng lẽ đây là tác phẩm của Lưu Như Yên? Nhìn thấy cảnh này, tôi lặng lẽ lấy lá bùa ra, phát hiện khí đen trên đầu người đúng là nối với lá bùa. Cái đầu người này mặc dù đang hút khí trước mặt tôi, nhưng lại không hút dương khí của tôi. Tạm thời cũng không ảnh hưởng gì nhiều. Vì thế, để không kinh động kẻ đứng sau, tôi giả vờ như không có chuyện gì, tiếp tục ngủ. Sáng hôm sau tỉnh dậy, cái đầu người đáng sợ đã biến mất. Cho đến khi Lưu Như Yên và những người khác rời khỏi, tôi mới lấy lá bùa ra. Mở ra xem, phát hiện bên trong có một ít bột trắng. Dưới một góc khuất khó nhận thấy dưới gầm giường, có một cái bát úp ngược. Bên trong còn có tên của Lưu Như Yên và ngày sinh bát tự của cô ta. Đây hẳn là tro cốt người chết. Hóa ra Lưu Như Yên đã nuôi một con quỷ. Nhưng mục đích của cô ta là gì? Tôi nhớ ra rồi. Hôm qua khi nói chuyện với cô ta đã nhiều lần tỏ ra ngưỡng mộ việc tôi được Lâm Xuyên nhận nuôi. Còn nói tôi thật may mắn. Thì ra cô ta muốn cướp đi vận may của tôi. Đáng tiếc, cô ta chỉ thấy việc tôi được Lâm Xuyên nhận nuôi, mà không thấy được mệnh cách của tôi. Tôi mang mệnh đại hung hiếm có, triệu người mới có một. Dù là quỷ hay yêu tà gì bám vào, ác linh nhập xác, đối với tôi chỉ là chuyện thường như cơm bữa. 2 ngày sau, tôi sẽ đối mặt với đại kiếp nạn lớn nhất trong đời mình. Vì vậy tôi mới đến đây, tìm một ngôi sao để hóa giải kiếp nạn này. Nếu Lưu Như Yên muốn cướp vận may của tôi, tự nguyện giúp tôi chịu kiếp nạn này, thì tôi cũng không khách sáo nữa. 2 đêm tiếp theo, cái đầu người mục giữa đó lại xuất hiện như đã hẹn, hút lấy vận may của tôi. Để phối hợp với màn kịch của Lưu Như Yên, tôi còn cố tình vẽ quầng thâm dưới mắt, làm mình trông mệt mỏi hơn. Cậu là người mới, có thể bị quỷ quái quấy nhiễu. Nhớ giữ kỹ lá bùa hộ mệnh tôi đưa cho cậu. Sẽ không sao đâu. Quỷ quái là ai sai khiến? Chẳng lẽ cậu không tự biết sao? Đến ngày thứ 3, thời khắc tôi phải kết thúc cuối cùng cũng đến. Trời còn chưa sáng, tôi đã bị tiếng hét chói tai của Lưu Như Yên đánh thức. Cậu ta ghen tị vì cha nuôi của tôi là tổng giám đốc tập đoàn, muốn cướp vận may của tôi, nhưng cuối cùng lại giành lấy đại kiếp của tôi. Mà đêm nay chính là thời khắc đại kiếp đó xảy ra. Lưu Như Yên, cậu làm sao vậy? Tôi và 2 người bạn cùng phòng khác lo lắng nhìn cậu ta. Chỉ thấy Lưu Như Yên run rẩy kéo rèm giường ra. Cậu ta gầy đi trông thấy. 2 bên má hóm sâu. Đôi mắt thâm quầng chẳng khác gì mắt gấu trúc. Rõ ràng là mùa hè, nhưng Lưu Như Yên lại đắp một chiếc chăn bông.
mà bên trong chăn hình như có thứ gì đó đang lạnh buốt đến tận xương. Lưu Như Yên, trong chăn của cậu có gì vậy? Tôi. Lưu Như Yên cúi đầu sợ hãi. Cậu ta từ từ kéo chăn ra. Một mùi hơi thối bốc lên. Cái đầu người hút vận may của tôi đang nằm trong chăn của cậu ta. Giờ đây, nó đã bất động. Có vẻ như cái đầu đã bị vận xấu của tôi phản phệ mà mất. Sao lại thế này? Sao lại thế này? Lưu Như Yên hoảng sợ nhìn về phía tôi. Có vẻ như đã hiểu ra điều gì đó. Còn Châu Dĩnh và những người cũng sợ hãi hét lên rồi chạy khỏi ký túc xá. Ác giả ác báo, đây mới chỉ là khởi đầu. Vở kịch hay vẫn còn phía sau. Lâm Uyển Uyển, là cậu. Cậu cố tình giăng bẫy hại tôi. Lưu Như Yên, cậu đúng là biết đảo lộn trắng đen nhỉ. Rõ ràng là cậu dùng thủ đoạn bẩn thỉu để cướp vận may của tôi. Nhưng lại không biết rằng tôi mang mệnh đại hung. Vận mệnh của tôi toàn là xui xẻo. Cậu lấy đi rồi thì hãy tự chịu lấy đi. Hừ, tôi hiểu rồi. Tất cả đều là âm mưu của cậu. Người xuất hiện lúc trước cũng là do cậu sắp đặt. Người đó là ai? Tôi vừa định hỏi thì thấy cậu ta lấy ra một con dao gỗ đào. Ngay giây tiếp theo, cậu ta dùng dao rạch một đường vào lòng bàn tay mình. Sau đó, Lưu Như Yên ấn bàn tay đẩy máu lên đùi. Miệng bắt đầu lẩm bẩm câu thần chú. Khi tôi kịp phản ứng, cơ thể Lưu Như Yên đã bị bao quanh bởi những vòng khí đen. Lưu Như Yên, cậu điên rồi sao? Đây là thuật dẫn sát. Cậu định biến mình thành lệ quỷ à? Ha ha, dù sao tôi cũng không thoát được. Thì mọi người cùng mất đi. Trong căn phòng ký túc xá kín, một cơn gió lạnh bất ngờ thổi qua. Khí đen trên người Lưu Như Yên đột nhiên bùng phát mạnh mẽ. Đúng lúc này, Châu Dĩnh và những người khác đưa thầy hướng dẫn và vài người khác đến. Họ ngay lập tức bị luồng khí đen nhắm đến. Cẩn thận! Nhưng tất cả đã quá muộn. Khí đen đã cuốn lấy họ. Dù tôi cũng bị sát khí này dính vào, nhưng đối với tôi, đây chỉ là chuyện nhỏ. Còn Châu Dĩnh và những người khác thì không giống vậy. Nếu nghiêm trọng hơn, ác quỷ cũng có thể bám lấy họ. Nếu Lưu Như Yên thực sự biến thành lệ quỷ, chắc chắn cậu ta sẽ không tha cho tôi. Không được, tôi phải lập tức liên lạc với đạo trưởng Lưu. Nhờ ông ấy giúp giải quyết việc này. Đạo trưởng Lưu là nghĩa phụ của tôi, là người tài cao tôi mời về. Từ nhỏ đến lớn, ông ấy đã cứu tôi không ít lần. Sau khi nghe câu chuyện về Lưu Như Yên, đạo trưởng Lưu vô cùng kinh ngạc. Qua điện thoại, tôi còn nghe thấy tiếng ông ấy vỗ mạnh vào đùi. Vạn vạn, chuyện này không đơn giản chút nào. Con mau rời khỏi nơi đó ngay. Việc này để ta xử lý. Sau khi cúp điện thoại, Lưu Như Yên đã ngất xỉu. Tôi còn chưa kịp rời đi thì chuyện bất ngờ xảy ra ngay trong đêm đó.